Chương trình tin tức chiến sự thế giới xin gửi tới quý vị những cập nhật mới nhất trong ngày thứ Năm, 18 tháng 6 năm 2026. Mở đầu bản tin tối nay là những diễn biến kịch tính từ thủ đô Moscow của Nga, nơi vừa hứng chịu một đợt tập kích quy mô lớn bằng máy bay không người lái, khiến nhiều khu vực chìm trong khói lửa. Sự kiện này đặt ra câu hỏi lớn về hiệu quả thực sự trong chiến lược nhắm vào hạ tầng năng lượng mà Ukraine đang theo đuổi. Trong một diễn biến khác cũng rất đáng chú ý, một thỏa thuận hòa bình đã được công bố một cách bất ngờ, làm dấy lên nghi vấn liệu chính quyền Tổng thống Trump có phải đã đi đến hồi kết cho cuộc đối đầu với Iran. Chương trình cũng sẽ phân tích lý do đằng sau việc một tập đoàn quốc phòng hàng đầu của Đức lại tuyên bố kế hoạch sản xuất hàng loạt tên lửa hành trình để cung cấp trực tiếp cho Ukraine. Toàn bộ các nội dung vừa nêu sẽ được chúng tôi phân tích và cập nhật chi tiết trong chương trình ngay sau đây. Thủ đô nước Nga vừa trở thành tâm điểm của một diễn biến an ninh nghiêm trọng sau khi Ukraine tiến hành một cuộc tập kích bằng máy bay không người lái gây thiệt hại đáng kể. Vào thời điểm khoảng 10 giờ 17 phút sáng ngày 18 tháng 6 theo giờ Việt Nam, một loạt drone tấn công của Ukraine đã nhắm vào nhà máy lọc dầu Moscow, vốn là một trong những cơ sở hạ tầng năng lượng chiến lược của Nga. Các thông tin và hình ảnh ban đầu từ hiện trường ghi nhận nhiều đám cháy dữ dội bùng lên, lan rộng trên một diện tích lớn của nhà máy. Phía Nga thừa nhận hệ thống phòng không đã được triển khai và bắn hạ một số drone trên đường bay tới. Tuy nhiên, nhiều máy bay không người lái khác đã rõ ràng lọt qua được hệ thống phòng thủ nhiều lớp để tấn công trúng các mục tiêu đã định. Vụ việc không chỉ gây ra tổn thất về vật chất mà còn dẫn tới sự gián đoạn nghiêm trọng. Như một biện pháp đối phó khẩn cấp, chính quyền thành phố Moscow đã ra lệnh tạm dừng hoàn toàn hoạt động bay thương mại tại các sân bay trong khu vực để đề phòng mối đe dọa từ những drone còn lại. Vụ tấn công này được xem là một trong những hành động liều lĩnh và thành công nhất của Ukraine vào sâu bên trong lãnh thổ Nga, đặc biệt khi mục tiêu là một cơ sở chiến lược nằm ngay tại thủ đô. Sự kiện làm dấy lên những câu hỏi cấp thiết về năng lực phòng thủ của Nga trước các đòn tấn công bằng drone ngày càng tinh vi và có tầm hoạt động xa của phía Ukraine. Cuộc tập kích nhắm vào nhà máy lọc dầu ở quận Kapornia không chỉ là một đòn giáng vào hạ tầng năng lượng, mà còn là một tác động tâm lý mạnh mẽ, cho thấy cuộc xung đột đã thực sự lan đến ngay trung tâm quyền lực của Điện Kremlin. Những hình ảnh tiếp theo sẽ phơi bày rõ hơn quy mô tàn phá thực sự từ vụ tấn công này. Mức độ và những diễn biến kịch tính nhất của vụ tấn công được phản ánh rõ nét qua các hình ảnh do người dân ghi lại. Ngay sau cuộc đột kích, một cột khói đen kịt quy mô lớn đã cuồn cuộn bốc cao từ nhà máy lọc dầu, tạo nên một khung cảnh bao trùm bầu trời thủ đô Moscow và có thể được quan sát từ nhiều khu vực. Các đám cháy bùng lên dữ dội cùng những hư hại ở mức độ lớn tại nhà máy ở quận Kapornia cũng đã được xác thực qua hàng loạt video do người dân và các kênh truyền thông độc lập công bố. Đặc biệt, một thời điểm vô cùng ấn tượng đã được một đoạn video lan truyền rộng rãi ghi lại. Khoảng 12 giờ 43 phút theo giờ Việt Nam, một máy bay không người lái đã đâm thẳng vào một bồn chứa nhiên liệu đang trong tình trạng bốc cháy. Va chạm này đã kích hoạt một vụ nổ thứ cấp có sức công phá cực lớn, hất văng chiếc nắp thép khổng lồ của bồn chứa lên không trung tới độ cao hàng trăm mét. Khung cảnh này được giới phân tích quân sự ví với thuật ngữ Threatos, vốn dùng để mô tả cảnh tháp pháo xe tăng bị thổi bay khi trúng đạn qua đó cho thấy uy lực hủy diệt của đòn tấn công. Nhiều video khác từ các góc độ đa dạng cũng ghi nhận các bồn chứa khác đang chìm trong biển lửa và sự vật lộn của lực lượng cứu hỏa trong nỗ lực khống chế ngọn lửa. Quy mô của vụ hỏa hoạn là minh chứng cho thấy cuộc tấn công đã được hoạch định chi tiết nhằm tối đa hóa thiệt hại cho khả năng sản xuất và tồn trữ nhiên liệu của cơ sở này. Việc ghi lại và phổ biến thành công những hình ảnh này còn là một phần trong cuộc chiến thông tin, thể hiện nỗ lực của Ukraine nhằm phô diễn năng lực tấn công chính xác và gây tổn thất sâu vào hậu phương đối thủ. Dù vậy, Moscow không phải là địa điểm duy nhất mà Ukraine nhắm đến trong đêm đó. Song song với cuộc không kích tại Moscow, năng lực tấn công từ xa của Ukraine tiếp tục được minh chứng tại một địa bàn chiến lược khác là bán đảo Crimea. Theo thông tin ghi nhận, vào khoảng 8 giờ 18 phút sáng giờ Việt Nam, một phi đội máy bay không người lái tấn công tầm trung của Ukraine đã đồng loạt tập kích một đầu mối giao thông trọng yếu tại khu vực Zhenoi phía bắc bán đảo. Mục tiêu cụ thể là một cây cầu đường sắt và đường bộ có vai trò yết hầu trong việc luân chuyển quân đội, khí tài và hàng hóa hậu cần của Nga từ đất liền ra Crimea và theo chiều ngược lại. Một đoạn video được xác thực đã ghi lại khoảnh khắc một drone cảm tử loại FP2 lao thẳng vào cây cầu đường bộ và gây ra một vụ nổ dữ dội. Trong khi đó, các nguồn tin tại chỗ ở Crimea thông báo rằng tuyến đường sắt chiến lược Kerchanskoye đã bị ngưng trệ hoàn toàn sau đòn tấn công. Việc làm gián đoạn đầu mối giao thông này, dù chỉ mang tính tạm thời, cũng sẽ tạo ra những trở ngại không nhỏ cho bộ máy hậu cần của quân đội Nga ở mặt trận phía Nam. Chiến dịch kép này, với các mục tiêu chiến lược ở cả hậu phương phía Bắc và tiền tuyến phía Nam, đã cho thấy một bước tiến mới của Ukraine trong khả năng hoạch định và hiệp đồng tác chiến. Họ không chỉ còn thực hiện các cuộc tấn công riêng lẻ mà đã có thể tiến hành những chiến dịch phức hợp, đồng thời trên nhiều hướng nhằm gây sức ép tối đa lên bộ máy quân sự và kinh tế của Nga. Chiến thuật này buộc Moscow phải dàn trải các nguồn lực phòng không quý giá của mình trên một khu vực rộng lớn, từ đó tạo ra những kẽ hở để drone của Ukraine có thể khai thác. Giữa lúc cuộc chiến ở Đông Âu đang gia tăng căng thẳng với những phương thức tác chiến mới, một cuộc xung đột lớn khác trên thế giới lại phát đi tín hiệu hạ nhiệt. Vào rạng sáng ngày 18 tháng 6 theo giờ Việt Nam, khoảng 0 giờ 52 phút, một tuyên bố gây chấn động đã được đưa ra từ hội nghị thượng đỉnh G7 tại Pháp trong bối cảnh cuộc chiến tại Ukraine ngày càng gia tăng căng thẳng. Một cuộc đối đầu lớn khác trên thế giới lại có những dấu hiệu lắng dịu bất ngờ. Cụ thể, chính quyền của Tổng thống Donald Trump đã chính thức công bố một biên bản ghi nhớ MOU về hòa bình với Cộng hòa Hồi giáo Iran. Đây là một bước tiến ngoại giao quan trọng mà ít ai dự đoán được, xuất hiện sau nhiều tháng đối đầu quân sự và leo thang căng thẳng trong khu vực. Theo một quan chức cấp cao của chính phủ Mỹ,
Thỏa thuận này quy định việc chấm dứt ngay lập tức và vĩnh viễn mọi hành động quân sự giữa Hoa Kỳ, Iran và các lực lượng ủy nhiệm của họ. Đích thân Tổng thống Donald Trump, bên cạnh các quan chức cấp cao bao gồm Phó Tổng thống JD Vance đã xuất hiện tại một cuộc họp báo đặc biệt để thông báo về diễn biến lịch sử này. Sự hiện diện của các nhà lãnh đạo hàng đầu cho thấy mức độ quan trọng mà Washington đặt vào thỏa thuận. Công bố này đã khiến cộng đồng quốc tế sững sờ, vì nó có khả năng tái định hình hoàn toàn cục diện địa chính trị Trung Đông và chấm dứt một trong những cuộc đối đầu nguy hiểm nhất thế giới. Dù các chi tiết cụ thể vẫn đang được hé lộ, việc hai đối thủ không đội trời chung đạt được một biên bản ghi nhớ hòa bình tự, nó đã là một sự kiện phi thường. Câu hỏi được đặt ra là thỏa thuận này bao gồm những điều khoản cụ thể nào và liệu có tồn tại những sự nhượng bộ gây tranh cãi hay không. Xét về các chi tiết trong thỏa thuận, những điều khoản đáng chú ý về quân sự và kinh tế đã được tiết lộ. Về phương diện quân sự, một trong những điểm gây tranh luận nhất là Iran được phép duy trì nguyên vẹn toàn bộ kho tên lửa đạn đạo. Đây được xem là một sự nhượng bộ quan trọng của Hoa Kỳ. Bởi chương trình tên lửa của Tehran từ lâu đã là mối bận tâm hàng đầu đối với Washington cùng các đồng minh khu vực. Tại cuộc họp báo diễn ra vào khoảng 23 giờ 35 phút ngày 17 tháng 6 theo giờ Việt Nam, khi trả lời câu hỏi về điều khoản này, Tổng thống Trump đã đưa ra một phát biểu đặc trưng rằng tên lửa Iran chỉ gây tổn thương một chút ở một địa điểm nhỏ, nhưng không làm nổ tung cả hành tinh. Về khía cạnh kinh tế, một quỹ tái thiết trị giá 300 tỷ đô la Mỹ sẽ được lập ra cho Iran. Dù vậy, Tổng thống Trump nhấn mạnh rằng đây không phải một tấm séc trắng. Việc giải ngân các khoản đầu tư từ quỹ này chỉ được tiến hành với điều kiện Tehran làm đúng và tuân thủ những cam kết khác. Các hệ quả trên thực địa đã xuất hiện ngay lập tức sau khi ký kết. Lệnh phong tỏa hải quân do Mỹ và đồng minh áp đặt tại các cảng của Iran đã được dỡ bỏ. Dữ liệu hàng hải và hình ảnh vệ tinh xác nhận các tàu chở dầu Iran vốn bị mắc kẹt nhiều tháng đã khởi hành từ cảng Chabahar để tiến ra thị trường dầu mỏ thế giới. Và Tổng thống Trump đã không bỏ lỡ cơ hội để ghi dấu ấn cá nhân trong sự kiện này. Bên cạnh nội dung của thỏa thuận, những phát biểu của Tổng thống Trump cũng thu hút sự chú ý đặc biệt. Cụ thể, trong một bài diễn văn tại hội nghị G7, được ghi nhận vào khoảng 23 giờ 51 phút ngày 17 tháng 6 theo giờ Việt Nam, ông đã đưa ra một thông tin gây chấn động. Trữ lượng dầu mỏ chiến lược của thế giới sẽ cạn kiệt chỉ sau 4 tuần nữa. Ông Trump lập luận rằng chính nguy cơ này là động lực thúc đẩy các bên đi đến thỏa thuận hòa bình với Iran, nhằm ngăn chặn một kịch bản hỗn loạn về năng lượng trên phạm vi toàn cầu. Mặc dù tuyên bố này chưa được xác minh từ các nguồn độc lập, nó đã được viện dẫn như là lý lẽ cốt lõi cho tính cấp thiết của thỏa thuận. Tuy nhiên, điểm nhấn thực sự trong bài phát biểu của ông lại nằm ở khía cạnh chính trị nội bộ. Với một động thái quen thuộc, Tổng thống Trump đã hướng về phía Phó Tổng thống JD Vance và khẳng định, nếu thỏa thuận Iran này thành công, tôi sẽ nhận hết công trạng, còn nếu thất bại, tôi sẽ đổ lỗi cho Vance. Dù được nói ra cùng một nụ cười, câu nói này đã tức thì hé lộ những động lực phức tạp bên trong chính quyền Trump, cũng như cách ông tự định vị mình trước một cam kết ngoại giao nhiều rủi ro. Điều này phản ánh một sách lược chính trị được tính toán. Tổng thống sẽ là người thụ hưởng mọi lợi ích từ thành công, trong khi trách nhiệm cho thất bại được công khai chuyển cho cấp phó. Phát biểu này đồng thời cũng là minh chứng cho xu hướng cá nhân hóa chính sách đối ngoại dưới thời ông Trump, khi các quyết định quan trọng thường gắn chặt với hình ảnh và di sản của chính ông. Tuy nhiên, di chứng từ các cuộc chiến tranh vẫn chưa kết thúc. Hãy trở lại với tình hình xung đột tại Ukraine, không phải một sự kiện riêng lẻ. Vụ tấn công nhà máy lọc dầu Moscow là cao điểm mới nhất trong một chiến dịch có ý nghĩa chiến lược sâu sắc đối với kinh tế Nga. Suốt nhiều tháng, Ukraine đã bền bỉ tiến hành một chiến dịch tấn công bằng máy bay không người lái trên quy mô lớn, nhắm vào một loạt các nhà máy lọc dầu, đường ống và kho nhiên liệu chiến lược trên lãnh thổ Nga. Theo một báo cáo của Reuters, chuỗi tấn công kéo dài này đã gây ra tình trạng thiếu hụt nhiên liệu nghiêm trọng tại nhiều khu vực. Ước tính công suất lọc dầu của Nga đã sụt giảm ít nhất 15% kể từ đầu năm. Một con số đáng ngại cho một nền kinh tế phụ thuộc lớn vào xuất khẩu năng lượng. Nghịch lý là tình trạng này đã buộc Nga, một trong những cường quốc năng lượng hàng đầu, phải tìm kiếm nguồn cung xăng tinh chế từ nước ngoài để đáp ứng nhu cầu nội địa. Các nguồn tin thương mại tiết lộ Moscow đang trong quá trình đàm phán mua xăng từ các quốc gia châu Á, một sự đảo ngược vai trò đáng kinh ngạc từ nhà xuất khẩu thành nhà nhập khẩu. Điều này không chỉ gây tổn hại đến nguồn thu của Điện Kremlin, vốn được dùng để cấp ngân sách cho cuộc chiến, mà còn tiềm ẩn nguy cơ bất ổn xã hội do giá nhiên liệu tăng và gián đoạn nguồn cung. Rõ ràng chiến lược của Ukraine đang phát huy tác dụng, biến chính ngành năng lượng, thế mạnh lớn nhất của Nga trở thành một điểm yếu chí tử. Để duy trì áp lực, Ukraine hiện đang tìm kiếm các phương thức mới nhằm tăng cường năng lực tấn công của mình. Theo một báo cáo từ tờ Financial Times công bố vào khoảng 21 giờ 06 phút ngày 17 tháng 6 theo giờ Việt Nam, một động thái hợp tác đáng chú ý đang được hình thành nhằm nâng cao năng lực tấn công của Ukraine. Cụ thể, tập đoàn quốc phòng hàng đầu của Đức là DO Defense hiện đang trong các cuộc đàm phán với công ty sản xuất vũ khí Firepoint của Ukraine. Nội dung chính của các cuộc thảo luận này xoay quanh một thỏa thuận hợp tác để hiện đại hóa và sản xuất quy mô lớn tên lửa hành trình Flamingo do Ukraine phát triển. Với một chi tiết, đặc biệt là quá trình sản xuất có khả năng được đặt ngay trên lãnh thổ Đức. Flamingo là một loại vũ khí tấn công mặt đất do chính Ukraine chế tạo và đã cho thấy tính hiệu quả qua các đợt tập kích gần đây. Sự can dự của DO, một trong những tập đoàn công nghệ quốc phòng danh tiếng toàn cầu, được kỳ vọng sẽ nâng tầm vũ khí này lên một cấp độ mới vượt trội. Chi tiết hơn, DO đang cân nhắc tích hợp cho Flamingo một hệ thống dẫn đường hiện đại hơn, có khả năng phối hợp nhiều công nghệ định vị và nhận diện mục tiêu. Việc nâng cấp này sẽ cải thiện đáng kể độ chính xác, cũng như khả năng chống lại các biện pháp gây nhiễu, qua đó cho phép Kyiv nhắm vào các mục tiêu giá trị cao của Nga với mức độ rủi ro được giảm thiểu. Ông Helmut Roch, giám đốc điều hành của DO đã xác nhận về quá trình đối thoại này và tiết lộ rằng những cuộc họp mang tính quyết định
dự kiến diễn ra trong vài tuần tới để chốt lại thỏa thuận. Một khi được ký kết, đây sẽ là một bước tiến mang tính bước ngoặt trong sự hỗ trợ từ phương Tây, thể hiện sự chuyển dịch từ viện trợ vũ khí đơn thuần sang hợp tác sản xuất các hệ thống tấn công tiên tiến. Sự hợp tác như vậy có tiềm năng làm thay đổi cán cân công nghệ quân sự trong cuộc xung đột. Những biến động không ngừng trên bàn cờ địa chính trị thế giới là bức tranh tổng thể mà chương trình hôm nay đã phác họa. Chúng ta đã cùng nhìn lại cuộc xung đột Ukraine, nơi chiến sự đã không còn giới hạn ở tiền tuyến mà đã lan tới tận thủ đô Moscow, phản ánh sự leo thang chiến thuật đầy táo bạo từ phía Kiev và kéo theo những hệ quả chiến lược sâu sắc cho nền kinh tế Nga. Song song đó, một tín hiệu hòa bình, dù vẫn còn mong manh và gây tranh cãi, đã được thắp lên tại Trung Đông từ hội nghị G7 với thỏa thuận lịch sử giữa Hoa Kỳ và Iran. Thỏa thuận mang dấu ấn cá nhân của Tổng thống Trump này được kỳ vọng sẽ tái định hình cục diện khu vực, nhưng đồng thời cũng làm dấy lên những câu hỏi về tính bền vững. Cuối cùng, cuộc chiến ở Ukraine tiếp tục đóng vai trò chất xúc tác, thúc đẩy sự hình thành các liên minh công nghiệp quốc phòng mới. Đơn cử là viễn cảnh hợp tác sản xuất tên lửa giữa Đức và Ukraine, hứa hẹn định hình lại tương lai của công nghệ vũ khí. Từ những diễn biến nóng ở Moscow đến các cuộc đàm phán tại G7, dòng chảy thế sự vẫn đang liên tục chuyển động. Xin trân trọng cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị. Kính chào và hẹn gặp lại.